Chào các bạn, trong video này chúng ta sẽ cùng tìm hiểu về cách làm bài thi MOS thông qua project số 1 của đề số 1 trong môn PowerPoint 2016 phần Specialist. Thì ở trong project này chúng ta thấy cái tình huống đưa ra đây là nó có tên là Fusion Tomo và tình huống là gì? You are developing a presentation showing the benefits of using the Fusion Tomo business model. Đại ý là các bạn đang cần phải làm cái bản thuyết trình làm thế nào để nó đưa ra được cái lợi ích khi mà sử dụng cái mô hình kinh doanh của Fusion Tomo. Tóm lại đây là một cái tình huống mà nó không hỗ trợ chúng ta nhiều trong cái việc là giải quyết các cái câu hỏi phía sau. Và chính vì thế cho nên tôi cứ vào cái task 1 đã. Thì trong cái câu hỏi số 1 thì các bạn thấy yêu cầu là gì? Change the slide master theme colors to blue. Tức là thay đổi cái theme color của slide master. Thì thôi thì cứ nghe đến slide master là mình thử vào view slide master cái đã. Thì sau khi chúng ta vào view slide master thì chúng ta thấy có từ theme này chẳng hạn, và có theme thì vào đây theme, nhưng mà thấy theme này là cái gì ý. Trong khi đâu cái yêu cầu của đầu bài là gì? Theme color. Cho nên là các bạn thấy là theme thì chúng ta sẽ phải nhớ là cái bài làm theme như thế nào nhé. Còn tóm lại theme color nó là cái này. Các bạn kích vào đúng cái phần theme color và chọn blue và giải quyết xong câu này. Nếu mà chỗ này các bạn chưa tự giải quyết được giống như tôi giải quyết vừa rồi ấy, thì các bạn sẽ phải xem lại các cái hiểu biết của mình về phần theme trong bộ Office nói chung nhé. Word, Excel, PowerPoint đều dùng theme tương tự nhau hết. Thì xem đã hết toàn bộ cái phần theme liên quan đến theme color, theme font và theme effects. Rồi. Câu này xong, tôi có thể close master view và cái task 1 này mark complete. Ta sang cái task số 2. Ở đây là gì? On slide 2. Di chuyển sang slide số 2 rồi đấy. Create a bullet list from the text. Tạo một cái bullet, tức là những cái dấu ký hiệu gạch đầu dòng gì đấy cho cái chữ này này. Leading đến decades. Chắc là từ đây. Đúng rồi. Nó sẽ là từ cái phần này cho đến hết luôn. For the bullet, use the picture MS Tomo logo .png. Tức là cái bullet này chúng ta không phải là chọn một cái bullet bình thường trên này, mà các bạn sẽ phải dùng cái hình có tên là MS Tomo logo in the GMetrix template folder. Tóm lại ta sẽ làm một cái bullet, nhưng cái bullet đấy là phải lấy từ một cái hình ảnh nằm trong cái thư mục này. Thế thì bullet thì các bạn biết ở đây rồi. Rồi, nhưng mà bullet và kích ở đây thì nó lên một cái bullet. Thế còn nếu mà cho muốn làm thêm nhiều chỉnh sửa những khác thì phải nhấn mũi tên thả xuống bên cạnh. Và trong cái này chúng ta thấy là không dùng những cái ở đây nhé, bởi vì những cái đây là đưa ra dấu check này rồi đưa các hộp gì đấy, cái mà cần đây là cái ảnh từ cái file. Cho nên là chúng ta sẽ phải chọn là bullet and numbering để chúng ta tạo ra một cái mới. Và trong phần này thì các bạn xem đây có cái picture đây. Các bạn kích picture và chờ nó tí xem nào. From a file, bởi vì ta lấy từ cái file ở trên máy mà. Thì ta chọn là from a file và đến cái thư mục là GMetrix template. Thông thường cái thư mục này nó nằm ở trong thư mục là documents. Các bạn cứ vào document sẽ thấy cái GMetrix template vào đây. Đúng rồi, ta có được cái picture Tomo logo đây rồi. Rồi các bạn có thể nhấn đúp vào đấy hoặc là kích vào đấy và nhấn insert cũng được. Bài không yêu cầu gì thêm cho nên chúng ta làm như thế này là hoàn thành xong câu này. Xong câu này các bạn nhấn mark complete. Ta sang câu số 3. Rồi, câu số 3 là gì? Insert a new slide 3 using the slide title Board of Director. Đó là chúng ta sẽ phải thêm một cái trang slide số 3. Sử dụng cái style có tên là Board of Director from ftdraft.pptx. Tức là ta sẽ phải lấy cái slide có tên này từ cái file này, locate in the GMetrix template folder. Rồi, có nghĩa là chúng ta sẽ ở trong tình huống này các bạn có thể nghĩ đến việc là mở cái file kia ra, ftdraft pptx gì đó, xong ra tìm đến cái slide này cho ta copy dán sang đây là được. Nhưng mà cái cách đúng của nó là như thế nào? Ví dụ như là thêm vào vị trí trang slide số 3 thì an toàn nhất là các bạn cứ đứng giữa cái 2 và 3. Thực ra đứng cái 2 thêm mới thì nó sẽ dưới cái 2 thôi. Tức là nó sang cái 3, nhưng mà thôi, an toàn thì các bạn cứ đứng ở đây trong trường các bạn không đảm bảo, không tin tưởng lắm. Rồi, sau khi vào new slide, nhưng nhấn mũi tên phía dưới nha. Và chúng ta chọn là gì? Reuse slides, tức là dùng lại slide từ cái bản khác. Thì sau khi vào cái phần reuse slide rồi thì chúng ta sẽ có insert slide from cái gì ở đây này. Đó. Nhưng mà chúng ta sẽ nhấn nút browse
và chúng ta chọn là browse file để chúng ta đi tìm cái file nằm trong thư mục là GMetrix template và tên nó là gì? FT Drafts, đúng rồi. Ok, open. Cái slide cho chèn vào nó có tên là Board of Director, đây rồi, là cái này. Như vậy ta đứng ở đây và kích cái này cái. Thế cái slide Board of Directors nó sẽ vào chỗ này. Có vẻ như là xong câu số 3 rồi. Mark complete. Cho sang câu số 4. Câu số 4 là gì? In the right pane of the slide title Fusion Tomo. Chết rồi, làm sao biết được cái slide nó có tên như thế nào? Các bạn retro cái slide nhé, sẽ thấy này, no title about Fusion Tomo này. Đây là gì? Retro ra ngoài, retro vào trong. But cái này vừa mới chèn vào mà, thử thôi ạ. Rồi 4 này không phải, 5 portfolio không phải, 6 đây rồi. Cái slide này có tên là Fusion Tomo. Đây. Insert the right pane of the slide title Fusion Tomo. Slide này rồi nhé. Cái thứ hai là cái pen bên phải, đây rồi, pen bên phải đây rồi. Insert cái video có tên là fusiontomo.mp4 rồi location rồi, vẫn ở trong cái thư mục là GMetrix template như bình thường ạ. Thì bây giờ insert một cái video thì các bạn thấy là có thể dùng luôn cái nút là insert video trên này. Các bạn kích vào insert video ở đây. Sau đấy trên này ta cũng có là gì, from a file, nhấn browse để đi tìm và ta vào đây là đây là thư mục của tôi, vào cái phần là documents. Chúng ta di chuyển đến cái GMetrix template và đây rồi, cái file fusiontomo.mp4 insert, xong. Bài không yêu cầu làm thêm gì, đừng làm thêm gì, như thế này là hoàn thành nhá. Các bạn nhấn mark complete. Sang task số 5 nào. Insert a new slide at the end of the presentation. Đến cuối chúng ta sẽ phải đến cuối, Ctrl N cái cho xuống cuối. Thực ra tôi đang ở cuối rồi đấy. Rồi. Insert a new slide at the end of the presentation by importing the file leadership.docx location. Tức là chúng ta sẽ phải import cái file là file docx này, file Word. Ta import file Word kia vào đây. Thế thì tôi biết là có một số bạn có thể cũng có những cái nhầm lẫn chẳng như là vào file xong chọn open, không phải thao tác này không phải. Đây ta chèn thêm slide, chứ chèn thêm slide thì các bạn vào cái phần là new slide đây thôi. Và ta có là slides from outline, các bạn phải định hình, đây là chức năng chèn thêm bằng cách là dùng chèn slide và là slides from outline, bởi vì nó lấy từ file Word sang mà. Thì ta chọn là slides from outline, sau đó chúng ta vào cái phần xem nào, vẫn là document GMetrix template rồi, file leadership. Nhấn insert cái để cái trang slide mới được chèn thêm vào. Vậy là xong. Task số 5 hoàn chỉnh. Ta nhấn mark complete. Và chỗ này các bạn có thể nhấn nút là Grade Project để xem có hoàn thành đủ không. Rồi, xong. Chúng ta đã hoàn thành được tất cả các cái câu trong cái project số 1 của đề 1 môn PowerPoint 2016 phần Specialist. Rồi, ta có thể nhấn nút Continue để sang xem cái project số 2 và tiếp tục với project số 2. Tuy nhiên là project số 2 tôi sẽ tiếp tục trong một cái video khác. Còn với video này tôi đã hoàn thành xong project số 1. Và nếu các bạn có thêm bất cứ vấn đề gì cần trao đổi thì các bạn có thể liên hệ với tôi theo các thông tin đang có ở trên này. Các bạn chú ý là nên tham gia cái nhóm của Office Lab, nhóm có tên là Tài nguyên lớp học. Và trong cái nhóm này các bạn có thể là tải các cái file bài học xuống để trao đổi với giảng viên trực tiếp ở trên nhóm đấy được. Và nếu các bạn có vướng mắc gì đấy thì trao đổi trên nhóm Facebook nó cũng rất là thuận tiện ở chỗ là ta có thể đưa được các cái video, đưa hình ảnh và các thứ khác lên, cũng như là giảng viên có thể làm những cái đoạn video trả lời cho các bạn trên đấy được. Rồi, cảm ơn các bạn đã chú ý theo dõi video này. Chào các bạn.